Yêu em từ độ biết nhau, qua bao ngày tháng càng sâu ân tình. Em trao anh tròn cả tình, vì em yêu đã hết mình vì anh. Bài thơ Yêu Em Ba qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Yêu em từ độ biết nhau, qua bao ngày tháng mà càng sâu ân tình. Em trao anh trọn cả tình, và em yêu đã hết mình mà vì anh. Đêm anh thao thức tàn canh, cảm ơn trời đã dành mình cho nhau. Chỉ trong có một buổi đầu mà tình sâu nặng yêu nhau hết lòng. Chúng mình đã thỏa chờ mong, mừng trời cho sợi tơ hồng cột nhau, để rồi từ buổi gặp nhau tình nồng tá đà trao nhau cả lòng. Em như một đóa hoa hồng giữa mùa đông lạnh dạt dào chờ anh. Anh như giọt nắng xuân hồng cho em ấm áp thỏa lòng đời trong. Anh như thuyền mãi bên bông, em như bên đời chờ mong tháng ngày. Từ đây sẽ mãi nồng say, con thuyền đã được bên vòng, bên vòng tay ôm. Nghệ sĩ Phan Xuân Thi sẽ gửi đến quý vị và các bạn bài thơ Nhớ Em Ba. Anh buồn ngồi ngắm ảnh em, nhớ em cứ mãi xem hình em đây. Xem rồi xem mãi như say, em đi xa vắng còn ai hỡi mình. Nhớ thương chị biết xem hình, thấy em như mãi cười tình với anh. Đôi môi thắm đỏ mắt xanh. Ôi sao ánh mắt nhìn anh không rời. Ước gì anh được đến nơi, hôn đôi mắt ấy tuyệt vời lắm đây. Kể từ tay nắm bàn tay, thương đôi mắt ấy ngày ngày nhìn anh. Bây giờ mắt trắng ở quanh, bao nhiêu nỗi nhớ thương anh mắt buồn. Chiều nay trời đổ mưa tuôn, anh như đã thấy mưa tuôn trong lòng. Xa em anh nhớ ngập lòng, chẳng gì vui thú chỉ mong em về. Em đi lắm việc bộn bề, vẫn còn lo lắng vỗ về lòng anh. Nghệ sĩ Nhật Quỳnh sẽ gửi đến quý vị và các bạn bài thơ Ngày Cuối Năm. Cuối năm ngồi nhớ năm qua, em ơi nhớ lắm tình ta tuyệt vời. Hai ta cách trở xa vời, mà trời run rủi cho đời gặp nhau. Nhớ ơi lúc mới biết nhau, lời trao lời gửi rất mau thắm tình. Rồi anh đã lắm chờ mình, và mình cũng đã có tình đợi anh. Thế là ta đã gặp nhau, phút giây gặp gỡ biết bao ngỡ ngàng. Hai ta như bắt được vàng, và ta đã rất nồng nàn tình cha. Nghe tim đã lắm dạt dào, nghe lòng cũng đã ngọt ngào vì yêu. Ôi ta yêu đã rất nhiều, để rồi xa cách thật nhiều nhớ thương. Ngày cách chờ xa đường, nhớ thương chờ đợi tư tương mỗi ngày. Ôi ta yêu rất đắm say, và cùng mơ ước sớm ngày gặp nhau. Cuối năm ngồi nhớ tình sâu, nghĩa sâu tình nặng bấy lâu đã cùng. Mong ngày mình sẽ chung phong, và mong ta sẽ ở chung nhau cuộc đời. Tết đến em ơi, Tết đến rồi, em còn xa mãi ở phương trời. vẫn như năm cũ em không Tết, anh ngắm hình em lệ muốn rơi. 4 câu thơ mở đầu trong bài thơ Tết Đến Rồi Một qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Phan Xuân Thi. Tết đến em ơi, Tết đến rồi, em còn xa mãi ở phương trời. Vẫn như năm cũ em không Tết, anh ngắm hình em lệ muốn rơi. Hôm nay em vẫn phải đi làm, quanh em chẳng có người Việt Nam, chẳng có chút gì không khí Tết, chỉ là công việc để em làm. Là người điều khiển em chăm lắm, tất bật quanh năm suốt tháng ngày. Là người làm chủ không thể vắng, anh nhìn phương ấy mặt anh cay. Năm nào cũng thế, em không Tết. Từ độ em đi đến xứ người, ngày vui em đã không còn Tết, chỉ vì công việc chỉ lo đời. Mong em sẽ có niềm vui khác để đắp bù lại Tết cố hương. Em vẫn thường vui thăm cố quận, tình em vẫn nặng với quê hương. Sáng nay là đã Tết 30, anh nhớ thương em, nhớ một người, nhớ với cả lòng luôn quằn thắt. Anh chờ đã thấy lệ anh rơi. Anh ơi em nhớ anh, ngày đêm luôn nhớ anh. Em nhớ anh nhiều lắm khi đọc những lời anh. Những câu thơ trong bài Nhớ Nhau qua giọng đọc của nghệ sĩ Thùy Dương. Anh ơi em nhớ anh, ngày đêm luôn nhớ anh. Em nhớ anh nhiều lắm khi đọc những lời anh. Nhớ anh em đã khóc, nhớ anh lệ ứa tràn. Anh ơi em nức nở, đau nhói trái tim vàng. Lệ như muốn chảy tràn vì thương và nhớ lắm. Ôi nhớ thương vô vàn khi tình ta cách trở. Em ơi mỗi nhịp thở và mỗi tiếng tim anh, tất cả anh đã dành gửi đến em thôi đó. Anh gửi lời theo gió, anh gửi tình theo mây, đến bên em tất cả với niềm yêu đắm say. Mắt anh cũng đã cay, lòng anh như rớm lệ, anh cũng khóc rồi đây vì thương em diều vời. Ôi, ôi tình của đôi ta mỗi ngày càng thiết tha, mình yêu nhau nhiều lắm, tình đã rất đậm đà. Trong nỗi niềm cách xa, hai lòng luôn da diết, nhớ nhau buồn khôn xiết, ước ngày về không xa. Sao mãi còn xa vẫn đợi chờ, tình mình rất đẹp rất nên thơ, tình nồng đôi lứa mình như đã, sao mãi chưa tròn trọn ước mơ. Bài thơ Em Vẫn Chưa Về Ba với sự trình bày của nghệ sĩ Thùy Dương. Em vẫn chưa về anh xót xa, từng ngày từng tháng cứ trôi qua, từng giây từng phút anh chờ đợi, anh nhớ thương nhiều lệ cứ xa, nhưng ngờ tình ta rất ấm êm, là sẽ mãi được êm đềm bên nhau ngày tháng tình nhớ say mộng, mộng đẹp tình nồng anh vợ mài em ơi, thương nhớ chờ mong chị gửi lời, để rồi lệ đậm ta cùng khóc, bao giờ mới hết lệ tôi. Tình mới tròn niềm mơ, còn những bao lâu hết đợi chờ, yêu chỉ ước mơ đừng xa cách, là điều mơ ước rất đơn sơ. Sao mãi còn xa vẫn đợi chờ, tình mình rất đẹp rất nên thơ, nồng đôi lửa mình